Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, khi nhiếp ảnh gia đến nhà Sakina, căn nhà nhỏ đã mang một bầu không khí rất khác so với mọi ngày. Không còn những công việc vội vã thường thấy vào buổi sáng. Thay vào đó, trong nhà là những chiếc túi đã được xếp ngay ngắn, quần áo được gấp cẩn thận và các vật dụng cần thiết cho một chuyến đi dài. Ngày hôm nay có ý nghĩa vô cùng đặc biệt. Bởi chỉ ít giờ nữa, Sakina sẽ rời khỏi căn nhà thân thuộc để bắt đầu chuyến hành hương đến Karbala, nơi mà cô đã mong muốn được đặt chân tới từ rất lâu. Vừa nhìn thấy nhiếp ảnh gia bước vào, Sakina nhẹ nhàng nói, "Xin chào." Nhiếp ảnh gia quan sát những túi hành lý xung quanh rồi hỏi, "Mọi thứ đã chuẩn bị xong chưa?" Sakina gật đầu, "Xong rồi." Dù nói rằng đã chuẩn bị đầy đủ, cô vẫn liên tục kiểm tra lại từng món đồ. Giấy tờ phải được cất ở nơi an toàn. Quần áo phải đủ dùng trong nhiều ngày. Thuốc men, khăn giấy và các vật dụng cá nhân cũng không thể bỏ quên. Nhiếp ảnh gia nhắc, cô vẫn cần mang theo loại dầu gội riêng của mình. Sakina chỉ vào một chiếc túi nhựa. "Quần áo của tôi đều được để trong chiếc túi này." Điều khiến cô lo lắng nhất không phải hành lý. Đó là việc phải rời xa các con. Sakina biết mình chỉ đi trong vài ngày, nhưng với một người mẹ luôn tự tay chăm sóc từng đứa trẻ, vài ngày ấy vẫn là một khoảng thời gian rất dài. Một lúc sau, Ali và bà Yuda cũng đến. Cả hai muốn tận mắt tiễn Sakina trước khi cô bắt đầu hành trình đến Karbala. Nhìn thấy Asam, Ali mỉm cười hỏi, "Asam, con có muốn đi cùng không?" Asam có lẽ chưa hiểu chuyến hành trình phía trước sẽ dài và vất vả đến mức nào. Còn Sakina, khi nhìn thấy con trai, trong lòng lại dâng lên cảm giác vừa vui vừa buồn. Ali bước đến gần rồi nói, "Sakina, chúc cô đi đường bình an." Bà Yuda cũng gửi đến cô những lời chúc tốt đẹp nhất. Không ai nói quá nhiều. Có những cuộc chia tay không cần đến những lời dài dòng. Chỉ một cái nhìn, một cái ôm hay một câu chúc bình an cũng đủ để nói lên tất cả. Sakina lần lượt chào tạm biệt mọi người. Cô cảm ơn Ali vì đã giúp đỡ mình trong chuyến đi, cảm ơn bà Yuda vì đã luôn quan tâm đến các con. Nhiếp ảnh gia cũng nói lời tạm biệt và chúc Sakina có một hành trình thuận lợi. Cuối cùng, Sakina bước lên xe. Căn nhà nhỏ dần khuất lại phía sau. Những đứa trẻ, khu vườn, đàn gà cùng tất cả những công việc quen thuộc cũng tạm thời rời khỏi tầm mắt cô. Nhưng dù xe đã đi xa, trái tim Sakina dường như vẫn còn ở lại nơi ấy. Sau một quãng đường khá dài, Sakina cùng người đồng hành bắt đầu tiến gần khu vực biên giới giữa Iran và Iraq. Thời tiết lúc này vô cùng nóng bức. Không khí dường như đặc lại dưới ánh nắng gay gắt. Trên đường, từng đoàn xe nối tiếp nhau di chuyển về phía cửa khẩu. Sakina nhìn dòng người rồi chia sẻ. Như mọi người có thể thấy, nơi đây đang vô cùng đông đúc. Rất nhiều người từ khắp Iran cũng đang trên đường đến Karbala. Mỗi người đến đây mang theo một câu chuyện riêng. Có người đi cùng gia đình, có người đi theo những đoàn hành hương lớn, có những người đã cao tuổi nhưng vẫn cố gắng vượt qua quãng đường xa, cũng có những người mang theo con nhỏ, hành lý và rất ít đồ dùng cá nhân. Nhưng tất cả đều có chung một điểm đến. Đó là Karbala, Sakina nói.
Chúng tôi đã mang theo đầy đủ những vật dụng cần thiết cho chuyến đi. Cô biết chặng đường phía trước còn rất dài. Từ biên giới đến Najaf, rồi từ Najaf tiếp tục đi bộ khoảng 90 km để đến Karbala. Đó không chỉ là thử thách về thể lực, mà còn là thử thách đối với ý chí và lòng kiên nhẫn của mỗi người. Một lúc sau, Sakina cùng người đồng hành xuống xe và bắt đầu đi bộ. Cô nhìn về phía trước rồi nói, hiện tại, chúng tôi đang ở khu vực biên giới Iran, Iraq. Chúng tôi đã gửi xe trong bãi đỗ và sắp bước sang lãnh thổ Iraq. Phía trước là cửa khẩu Salamcher. Dòng người di chuyển chậm nhưng liên tục. Mọi người phải mang theo hành lý, xuất trình giấy tờ và đi qua nhiều khu vực kiểm tra. Sakina giải thích, trước tiên, chúng tôi sẽ đến Najaf. Sau đó, chúng tôi sẽ đi bộ khoảng 90 km để đến Karbala. Cô chỉ về phía trước. Đây là điểm cuối của cửa khẩu Salamcher. Đi qua trạm biên giới này, chúng tôi sẽ chính thức bước vào lãnh thổ Iraq. Từng bước chân đưa Sakina rời xa quê hương hơn. Cô đã chờ đợi khoảnh khắc này rất lâu. Nhưng khi thật sự đứng trước ranh giới giữa hai quốc gia, cảm xúc trong lòng cô vẫn khó có thể diễn tả bằng lời. Có sự hồi hộp, có lo lắng, nhưng trên tất cả là niềm hạnh phúc. Một lúc sau, Sakina cũng đã vượt qua được cửa khẩu và đặt chân lên lãnh thổ Iraq. Cô nhìn quanh, gương mặt ánh lên niềm vui. Bây giờ chúng tôi đã có mặt tại Iraq. Sakina gửi lời chào. Xin gửi lời chào thân ái đến tất cả người dân Iraq. Đây là lần đầu tiên cô đặt chân đến một đất nước khác. Mọi thứ trước mắt đều xa lạ. Đường phố khác. Nhưng tấm lòng của những người đang cùng hướng đến Karbala lại khiến Sakina cảm thấy gần gũi. Cô nói, chúng tôi sẽ ở lại đây vài ngày rồi mới trở về quê hương. Từ đây, chúng tôi sẽ đi xe đến Najaf. Sau đó, chúng tôi sẽ bắt đầu đi bộ đến Karbala. Sakina kiểm tra thời gian rồi nói, tôi khởi hành từ 8 giờ sáng. Bây giờ đã gần 1 giờ đêm. Cô đã di chuyển gần như suốt cả ngày. Cơ thể bắt đầu mệt mỏi, nhưng tinh thần lại vô cùng phấn chấn. Sakina xúc động nói, từ tận đáy lòng, tôi cảm thấy vô cùng hạnh phúc. Bởi tôi sắp được đến hành hương tại thánh địa của Imam Hussein. Cầu Allah ban phước cho ngài. Đây không còn là một chuyến đi bình thường. Đối với Sakina, hành trình này là một ước nguyện lớn trong cuộc đời. Cô đã trải qua quá nhiều khó khăn. Những cuộc tranh chấp, những ngày một mình chăm sóc các con, những lúc phải làm việc dưới trời nắng chỉ để kiếm đủ tiền mua thức ăn. Và bây giờ, cô đang từng bước tiến gần hơn đến nơi thiêng liêng mà mình hằng mong ước. Sakina nói, bây giờ chúng tôi sẽ tiếp tục lên đường. Khoảng 7 giờ nữa, chúng tôi sẽ đến nơi. Sau đó, cô cùng những người đồng hành lên một chiếc xe buýt để di chuyển đến Najaf. Chiếc xe chật kín. Ai cũng mang theo hành lý và cố tìm một vị trí để nghỉ ngơi sau nhiều giờ di chuyển. Sakina ngồi xuống, cố gắng chợp mắt. Nhưng chuyến đi vẫn chưa diễn ra thuận lợi như mong đợi. Sau một quãng đường dài, chiếc xe buýt bất ngờ gặp sự cố. Mọi người buộc phải chờ đợi giữa đường. Sakina mệt mỏi nói, xe của chúng tôi khởi hành từ 2 giờ chiều. Vậy mà đến tận 10 giờ sáng hôm sau, mọi người vẫn còn ở trên đường. Chặng đường tưởng chỉ kéo dài vài giờ lại trở thành một hành trình gần trọn một ngày. Hành khách mệt mỏi. Thời tiết nóng bức. Một số người không còn đủ nước uống. Tất cả vẫn kiên nhẫn chờ đợi để tiếp tục hành trình. Đối với những người đi hành hương, những khó khăn trên đường cũng là một phần của trải nghiệm. Mỗi lần chậm trễ, mỗi bước chân mệt mỏi đều khiến khoảnh khắc đến nơi trở nên ý nghĩa hơn. Cuối cùng, sau rất nhiều giờ di chuyển, Sakina cũng đến được Najaf. Cô cùng những người đồng hành bước xuống xe rồi tiếp tục đi bộ. Dù đã trải qua một đêm gần như không ngủ, Sakina vẫn không giấu được niềm xúc động. Cô nói, hiện tại, chúng tôi đang ở Najaf. Chúng tôi sắp đến hành hương tại thánh địa của Imam Ali. Cầu Allah ban phước cho ngài. Najaf là một trong những thành phố linh thiêng mà Sakina luôn mong muốn được đến. Nơi đây là điểm dừng quan trọng trước khi những người hành hương bắt đầu chặng đường dài hướng đến Karbala. Sakina nhìn dòng người xung quanh rồi xúc động nói, trong suốt 25 năm cuộc đời, đây là cảm xúc tuyệt vời nhất mà tôi từng có. Tôi đang được lên đường hành hương đến thánh địa của Imam Hussein. Cầu Allah ban phước cho ngài. Có lẽ trước đây, Sakina từng nghĩ chuyến đi này chỉ là một ước mơ xa vời. Cô có quá nhiều trách nhiệm phải gánh vác. Quá nhiều đứa trẻ cần được chăm sóc.
Nhưng hôm nay, cô thật sự đã có mặt tại Najaf. Chỉ còn một chặng đường nữa, cô sẽ đặt chân đến Karbala. Sakina tiếp tục chia sẻ. Mỗi dịp lễ Arba'in, hàng triệu tín đồ từ khắp nơi trên thế giới đều đến hành hương tại thánh địa của Imam Hussein. Cầu Allah ban phước cho ngài. Dòng người dường như không có điểm kết thúc. Từ những con đường lớn đến các lối đi nhỏ, ở đâu cũng có những tín đồ đang hướng về thánh địa. Có người bước đi trong im lặng, có người cầu nguyện, có người mang theo những lá cờ lớn, cũng có những người vừa đi vừa giúp đỡ những người yếu hơn. Trong hành trình ấy, giàu nghèo hay địa vị dường như không còn quan trọng. Tất cả đều là những người hành hương, cùng bước trên một con đường bằng đức tin và sự thành kính. Sakina giải thích, khi vào khu vực hành hương, phụ nữ sẽ đi vào phần dành riêng cho nữ, còn nam giới sẽ đi vào khu vực dành cho nam. Cô tiếp tục nói, lăng mộ của Imam Ali, vị thủ lĩnh của những người có đức tin, nằm tại thành phố Najaf. Nơi đây lúc nào cũng đông nghịt người. Từng dòng tín đồ nối tiếp nhau bước vào. Có những người đã phải chờ rất lâu mới có thể tiến gần hơn đến khu vực linh thiêng. Sakina đưa tay lau mồ hôi. Tôi cảm thấy rất nóng. Thời tiết hôm nay thật sự vô cùng oi bức. Dù đã mệt, cô vẫn không muốn bỏ lỡ bất kỳ khoảnh khắc nào. Cô nhìn những đoàn người liên tục đổ về rồi nói, dòng người đến đây sẽ còn đông hơn nữa. Họ mang theo đức tin, mang theo lòng biết ơn, mang theo những lời cầu nguyện cho gia đình, con cái và những người thân yêu. Có người cầu sức khỏe, có người cầu bình an, có người tìm kiếm sự an ủi sau những mất mát. Còn Sakina có lẽ sẽ cầu nguyện cho những đứa con đang ở lại quê nhà.
Sau khi tham quan những thánh địa cổ xưa tại Najaf, Sakina cùng người đồng hành bắt đầu chuẩn bị chặng đi bộ từ Najaf đến Karbala. Người đồng hành hỏi, cô có muốn mua quà lưu niệm ở đây không? Sakina lắc đầu, không, tôi sẽ mua khi đến Karbala. Cô nói tiếp, tôi không thể chụp được nhiều hình ảnh vì một số nơi không cho phép chụp ảnh. Sau đó, Sakina hỏi, chúng ta đến xem ngôi nhà xưa của Imam Ali nhé. Người đồng hành đáp, được. Cả hai tiếp tục đi bộ qua những con đường đông đúc. Một lúc sau, họ đến nơi. Sakina xúc động giới thiệu, đây chính là ngôi nhà xưa của Imam Ali. Cầu Allah ban phước cho ngài. Được tận mắt nhìn thấy những địa điểm mà trước đây cô chỉ từng nghe kể khiến Sakina cảm thấy chuyến đi càng trở nên ý nghĩa hơn. Không gian nơi đây mang dấu vết của thời gian. Những bức tường cũ, những lối đi nhỏ và từng câu chuyện được truyền lại đều khiến người đến thăm cảm nhận được chiều sâu của lịch sử. Sakina nhìn đồng hồ. Để tôi xem bây giờ là mấy giờ. Rồi cô nói, chúng tôi bắt đầu đi lúc 3 giờ sáng. Bây giờ đã là 8 giờ. Như vậy, họ đã đi bộ liên tục khoảng 5 tiếng. Đôi chân bắt đầu đau. Quần áo thấm đẫm mồ hôi. Nhưng Sakina vẫn tiếp tục bước đi. Trên đường, mọi người được mời một loại bánh đặc biệt. Sakina cầm chiếc bánh lên rồi nói, đây là bánh mì làm từ gạo. Đây là lần đầu tiên tôi được ăn món này. Món ăn rất giản dị, nhưng sau nhiều giờ đi bộ, nó trở nên vô cùng quý giá. Dọc hành trình, người dân địa phương chuẩn bị thức ăn, nước uống và nơi nghỉ chân miễn phí cho những người hành hương. Mỗi cốc nước, mỗi miếng bánh, mỗi lời chào đều thể hiện lòng hiếu khách và sự sẻ chia. Tiếp tục đi, Sakina nhìn thấy một hoạt cảnh được dựng bên đường. Cô giới thiệu, đây là một hoạt cảnh tái hiện hành trình của một vị imam trên đường đến Mecca. Cầu Allah ban phước cho ngài. Ở một khu vực khác là những cảnh tái hiện sự kiện trong ngày Ashura. Sakina nói, đây là hoạt cảnh tái hiện những sự kiện đã xảy ra trong ngày Ashura. Các nhân vật, trang phục và khung cảnh được tái hiện nhằm giúp người xem nhớ lại những mất mát và sự hy sinh trong lịch sử. Sakina trầm giọng, hoạt cảnh bắt đầu từ những sự hy sinh của các nhân vật linh thiêng và kéo dài đến sự hy sinh của Imam Hussein cùng những người bạn đồng hành. Đó không đơn thuần là một màn trình diễn. Đối với những người hành hương, từng hình ảnh đều mang một ý nghĩa sâu sắc. Chúng nhắc nhở con người về lòng trung thành, về sự hy sinh, về việc giữ vững niềm tin ngay cả khi phải đối mặt với những thử thách lớn nhất. Sakina nói, từ sự hy sinh của Imam Ali và người bạn đời của ngài,
cho đến hành trình Karbala ngày hôm nay. Ký ức về Imam Hussein cùng những người bạn đồng hành, về Imam Ali và người bạn đời của ngài sẽ mãi sống trong lòng mọi người. Những ký ức ấy sẽ không bao giờ bị lãng quên. Sakina đứng lặng trước hoạt cảnh. Sau lưng cô, dòng người vẫn tiếp tục tiến về phía Karbala. Phía trước vẫn còn một chặng đường dài. Nhưng giờ đây, sự mệt mỏi dường như không còn quá quan trọng. Mỗi bước chân của Sakina đều mang theo một lời cầu nguyện. Cho những đứa con đang ở nhà. Cho bà Yuda, Ali và những người đã giúp đỡ cô. Cho những khán giả luôn quan tâm đến cuộc sống của mẹ con cô. Và cho chính Sakina, một người phụ nữ đã trải qua nhiều khổ cực nhưng vẫn chưa từng từ bỏ hy vọng. Cô đã rời nhà với một chiếc túi quần áo giản dị. Đã đi qua biên giới giữa đêm khuya. Đã phải chờ đợi khi xe buýt gặp sự cố. Đã bước đi nhiều giờ dưới thời tiết nóng bức. Nhưng càng đến gần Karbala, niềm hạnh phúc trong lòng cô càng trở nên rõ ràng hơn. Bởi hành trình này không chỉ được đo bằng quãng đường 90 km. Nó còn được đo bằng những năm tháng mong chờ. Và bằng niềm tin giúp Sakina bước tiếp, ngay cả khi đôi chân đã mệt mỏi. Phía trước cô vẫn còn Karbala. Vẫn còn thánh địa của Imam Hussein mà cô đã mong được nhìn thấy suốt nhiều năm. Sakina sẽ tiếp tục đi, từng bước một, mang theo đức tin, lòng biết ơn và tình yêu của một người mẹ. Và có lẽ, khi cuối cùng đứng trước nơi linh thiêng ấy, lời cầu nguyện đầu tiên của Sakina sẽ không dành cho bản thân, mà sẽ dành cho những đứa trẻ đang chờ cô trở về nơi quê nhà.